Chào buổi tối các anh em của Mọt Game, em gái Mọt đã có mặt để cùng anh em tiếp tục cuộc điều tra nghẹt thở trong Judgment rồi đây. Ở phần trước, hàng loạt vụ án bí ẩn đã xảy ra. Liên tục là những tên Yakuza bị thanh trừng và điều đặc biệt hơn là họ đều bị lấy đi đôi mắt. Yagami biết được kẻ chủ mưu là The Mole và anh thề sẽ đưa hắn ra ánh sáng pháp luật. Nhưng em gái Mọt tiết lộ cho các bạn nè, mọi chuyện không hề đơn giản và suôn sẻ vậy đâu. Hãy cùng tìm hiểu cái kết của Judgment ngay bây giờ nhé. 警官じゃねえ。ただの殺し屋だろうが。Ở video trước, chúng ta đã cùng nhau khám phá ra những điểm bất thường núp bóng sau một vụ án mạng. Vị thám tử Takayuki Yagami đã lần ra manh mối từ nghiên cứu thuốc AD9, một loại thuốc chữa Alzheimer của tổ chức ADDC. Tất cả dẫn đến một giả thuyết rằng tên hung thủ Okubo của vụ án lúc đầu chỉ là một hình nhân, một nạn nhân xui xẻo của những kẻ đứng sau vận hành dự án khuất tất kia. Cùng Mọt tiếp tục theo chân Yagami và các đồng sự theo dấu vụ án đầy nghi vấn này nha. Yagami, Hoshino và Sugiura, cả ba đến nhà tù, nơi giam giữ Okubo. Hoshino nói với Okubo về giả thuyết có thể hắn chỉ là một kẻ xui xẻo thế mạng cho tiến sĩ Shono khi ông ta đang tìm cách phi tang cái xác. Ở thời điểm đó, nếu Okubo bình tĩnh hơn và trình báo với cảnh sát ngay lúc phát hiện ra cái xác chứ không phải lén đem chôn ở núi Okutama, thì mọi chuyện có lẽ đã khác đi. Khi Yagami muốn rời đi, Okubo đã gào thét lên rằng thực tế hắn bị oan. Hắn không giết ông lão bệnh nhân, cũng không giết cô bạn gái Emi. Nhưng Yagami nói rằng sau vụ đó, hắn đã điều tra, nhưng không có chứng cứ minh oan cho Okubo. Trở lại Kamurocho, họ muốn tìm Shono, nhưng gã lẫn nhanh như chạch. Thêm vào đó, Yagami, Sugiura còn bị tay Thứ trưởng Bộ Y tế Ichinose cảnh cáo hãy tránh xa ADDC cũng như Shono. Yagami giả vờ quay về, nhưng thực tế là cố gắng đột nhập trở lại ADDC thêm lần nữa. Cuối cùng, Yagami và Sugiura cũng dồn được Shono vào phòng bệnh mà trước đó từng được nạn nhân trong vụ Okubo sử dụng. Tại đây, Yagami đã truy hỏi Shono về những giả thuyết mà gã thám tử cùng đồng bọn lập ra. Dù gã tiến sĩ chối bỏ, nhưng từ nét mặt sợ hãi của hắn có thể thấy suy luận của Yagami đã đúng khoảng 8 phần. Theo đó, sau vụ án đầu tiên, dù được Yagami cải trắng án, nhưng kể từ ngày đó, Okubo lại phải uống thuốc ngủ liên tục vì áp lực từ giới truyền thông cũng như những bình luận ác ý của những người dân sinh sống xung quanh. Shono biết điều đó khi Emi nói rằng cô thường xuyên phải cho hắn uống thuốc mới có thể ngủ yên được. Hôm xảy ra án mạng, Shono đã đột nhập vào căn hộ, đâm Emi chết, sau đó tiêm một lượng cồn nhất định vào người Okubo. Khi đó cảnh sát rất dễ dàng phán đoán tên thanh niên kia say rượu, lên cơn cuồng loạn rồi giết người phóng hỏa chứ không mảy may nghi ngờ vị tiến sĩ đáng kính. Động cơ của việc này cũng dễ hiểu, vì nếu Okubo vô tội, cảnh sát sẽ tiếp tục điều tra vụ án và cuối cùng Shono không giấu giếm được việc dùng bệnh nhân để làm thí nghiệm. Hắn cần một kẻ chết thay và Okubo là lựa chọn tốt nhất. Còn Emi Tarasawa chẳng qua là nạn nhân đi kèm mà thôi. Dự tính của Shono đã thành công mỹ mãn bởi sau vụ giết người phóng hỏa, mọi người đều mặc định cái chết của ông lão bệnh nhân kia cũng là một vụ án khác do Okubo thực hiện mà thôi. Dù mọi chuyện đã gần rõ ràng, nhưng muốn giải oan cho Okubo vẫn bất khả thi vì Yagami không có chứng cứ hữu hiệu. Đó là còn chưa kể đến việc sau khi ngã bài cùng Shono, chắc chắn gã sát thủ The Mole sẽ nhắm trực tiếp vào Yagami lẫn những người có quan hệ với tên thám tử. Ngoài ra, các thành viên trong băng đảng do Hamura chỉ huy vẫn đang tiếp tục tìm kiếm tung tích của Yagami. Nắm được điều này, Yagami quyết định tương kế tự kế khi để bản thân mình thành mồi nhử hòng dụ được Hamura hoặc gã The Mole đang giấu mặt. Tuy nhiên kế hoạch đã thất bại và bọn họ bị Hamura phục kích tại khu Chinatown. Yagami nhờ Sugiura giúp đỡ nên chạy thoát, nhưng Kaito đã bị bắn trọng thương. Sau khi tập hợp lại lực lượng,
họ quyết định đến cao ốc bỏ hoang Soleil để cứu người. Sau nhiều trận chiến ác liệt, cuối cùng Yagami cũng bắt được Hamura, nhưng tên này quyết tâm không khai ai đang đứng đằng sau. Cuối cùng, họ đành đem Hamura giao cho băng giang hồ Kansai xử lý, đổi lại việc đám Korei sẽ đồng ý cho nhóm Yagami tạm thời tị nạn tại địa bàn của chúng. Sau đó, khi đến địa bàn của băng Kansai, Hamura vẫn tiếp tục cứng đầu, nhưng khi thấy đồ chơi tra tấn của đám kia thì hắn ngoan ngoãn khai hết. Theo đó, Demon ban đầu chỉ là một gã cảnh sát quèn chuyên giúp sư phụ của mình mua bán tin tức với xã đoàn Tojo, giống như việc mà Ayabe đang làm hiện tại. Nhưng một ngày nọ, thầy của Demon bị đồng nghiệp tố cáo việc đi đêm với xã hội đen nên bị kỷ luật. Không chịu nổi áp lực nên ông ta tự sát. Demon điên tiết nên đã giết viên cảnh sát tố cáo thầy mình để trả thù và thay thế vai trò của ông ta để buôn bán tin tức với đám Tojo, cũng như có cơ hội quen biết với Hamura. Sau nhiều năm hợp tác với nhau, làm việc xấu để trục lợi, Demon trở thành thanh tra cao cấp, còn Hamura cũng thuận lợi thành chỉ huy tối cao của băng Masugane. Sau đó, bọn chúng thăng cấp hoạt động phạm pháp khi nhận luôn cả những đơn hàng yêu cầu giết người. Rất nhanh, nạn nhân của Demon và Hamura đã xuất hiện. Không ai khác, chính là phó giám đốc Hashiki của ADDC. Hoàn thành vụ này, cả hai nhận được 10 triệu yên tiền mặt. Hamura cho biết, ban đầu hắn không biết AD9 mà chỉ nghĩ đơn thuần đây là tranh giành địa vị rồi thuê sát thủ khử nhau. Nhưng sau đó vài tháng, khách hàng quay trở lại với vali tiền trị giá 100 triệu yên với yêu cầu một vài tên Yakuza còn sống để tham gia vào cuộc thử nghiệm thứ gì đó, cũng như xử lý gọn gàng hậu quả của cuộc thử nghiệm. Hamura cảm thấy không ổn và muốn từ chối vụ làm ăn, nhưng giám đốc Kido, tiến sĩ Sono, thậm chí cả thứ trưởng Ichinose cũng lộ mặt và cho biết dù muốn hay không thì Hamura cũng phải hoàn thành đơn hàng này. Trở lại với cuộc thẩm vấn, Hamura cho Yagami biết thuốc AD9 có thể thu về vài chục tỷ yên nếu được chế tạo thành công. Tập đoàn Kajihira Group có thể là một đơn vị tài phiệt mạnh mẽ, nhưng so với các tập đoàn dính líu đến AD9 và ADDC thì cũng chẳng thấm vào đâu cả. Còn lý do chọn Yakuza thì quá dễ đoán, vì dân thường mất tích liên tục có thể gây hoang mang trong dư luận, còn đối lại vài tên Yakuza thì chẳng ai quan tâm làm gì. Còn tại sao các nạn nhân của Demon đều bị móc mắt thì ngay cả Hamura cũng không rõ cho lắm. Hắn cho rằng có thể đó là một thú vui nhàn nhã nào đó của tên sát thủ chăng? Cuối cùng, cái chết của Shintani thì đơn giản là do Hamura muốn đề phòng bị thủ tiêu nên cố ý để lại một chút manh mối về Sono và ADDC cho tay luật sư. Không ngờ Shintani quá nóng lòng điều tra nên đã bỏ mạng oan uổng. Lúc này, Demon chỉ huy đám đàn em của Hamura tấn công vào trụ sở của băng Kansai để chi viện cho thủ lĩnh. Thực tế, đám đàn em thì muốn cứu Hamura, còn Demon thì muốn âm thầm đi theo để thủ tiêu gã hồng bịch đầu mối. Trong lúc hỗn loạn, ông Masugane đã bị Demon bắn chết khi cố gắng đỡ đạn cứu Hamura. Trước lúc lâm chung, ông nói mình không giận Hamura dù bị gã lật đổ, bởi vì ông biết bản thân là một tay quản lý tồi nhưng lại có giấc mơ quá xa vời. Chính vì điều này đã khiến Hamura phải phá luật để giữ cho nhà Masugane tiếp tục tồn tại. Đây có lẽ là lần hiếm hoi Yagami thấy được bộ mặt khác của Hamura. Hóa ra hắn làm tất cả cũng chỉ vì duy trì tiếng tăm cho băng đảng, đồng thời thực hiện giấc mơ của ông Masugane. Đó là đưa bang hội lên một vị trí cao hơn trong xã đoàn Tojo. Khi ông Masugane chết, Hamura đã thực sự rơi lệ và trước khi bỏ đi cùng đám đàn em, hắn đã tiết lộ sự thật, Demon chính là thanh tra cao cấp Mitsuru Kuroiwa. Now you know the truth. Kuroiwa is the one you want. Cảnh sát nhanh chóng đến hiện trường, thậm chí Kuroiwa cũng có mặt. Dù rất căm tức, nhưng Yagami chẳng làm được gì vì không có chứng cứ. Kuroiwa còn ngạo nghễ thách thức Yagami, có giỏi thì hãy đi điều tra, bởi nguồn lợi kết xù từ AD9 bảo đảm cho hắn được an toàn trước sự phán xét của pháp luật. Sáng hôm sau, Yagami nhận được điện thoại từ Mafuyu báo rằng Demon lại tiếp tục ra tay và yêu cầu tay thám tử hãy ngay lập tức đến trụ sở của nhà Masugane ngay. Khi đến nơi, Yagami nhận ra nạn nhân mới nhất chính là phó thủ lĩnh của băng Yakuza Korei, Satoshi Shibuya, kẻ mà Yagami còn nói chuyện và sát cánh chiến đấu vào đêm qua. Trước những nghi vấn của Mafuyu về cách cư xử kỳ lạ của Kuroiwa tối hôm trước, Yagami đã nói thật về thân phận Demon của tay thanh tra cho cô biết. Đồng thời, tay thám tử cũng nhắc nhở nữ công tố viên từ giờ nên cẩn thận hơn bởi lợi ích, vinh dự và nhiều thứ khác do AD9 mang lại có thể biến bất cứ ai thành quỷ dữ, khiến họ bất chấp thủ đoạn để đạt được mục đích cuối cùng. Điển hình nhất của vai phản diện này không ai khác chính là tiến sĩ Sono, một người hiền lành, nhút nhát, nhưng vì AD9 có thể biến thành kẻ giết người.
thậm chí sau đó còn thuê kẻ khác giết nhiều người hơn nhằm đạt được mục đích đê hèn. Yagami và các bạn giờ đã có mục tiêu rõ ràng, nhưng cuộc điều tra của họ không có nhiều tiến triển bởi một thanh tra giàu kinh nghiệm như Kuroiwa không dễ bị theo dõi. Thời gian mà Okubo phải chấp hành án tử hình lẫn việc Ayabe bị kết án mưu sát vẫn cứ thế trôi dần đi, trong khi mọi manh mối đều bế tắc. Lúc này, Chủ tịch Kachihira có cảnh báo rằng thủ lĩnh tối cao của bang Kori đang phát điên về việc Shibuya bị người ta sát hại rồi móc mắt tại Kamurocho. Cuộc chiến giữa bang Kansai cùng các thế lực Yakuza tại Tokyo có thể nổ ra bất cứ lúc nào. Ngoài ra, ông ta cũng mang đến một tin rất không vui khi tổ chức nào đó rất lớn, có vẻ là chính phủ, muốn mọi việc ở ADDC chìm xuống bằng cách rút ngắn thời gian chờ thi hành án tử hình đối với Okubo. Có lẽ vì vụ việc của Okubo đã gián tiếp dính líu đến thuốc AD9 nên có ai đó hoặc tổ chức nào đó nhúng tay thúc đẩy việc rút ngắn thời gian thi hành án. Mọi việc quá gấp rút nên Yagami chỉ còn cách sử dụng mỹ nhân kế khi nhờ cô thư ký Saori giả làm phóng viên để dụ dỗ gã giám đốc háo sắc Kido của ADDC. バッチリ取れてるからダメ押しだこらえてくれ沙織さんずっと私を誘ってくれてたろう Công việc hoàn thành mỹ mãn khi mấy quay lén đã ghi được cảnh Kido sờ soạn Saori. Nhờ đoạn băng đó, họ buộc Kido nói ra sự thật. Cách đây 3 năm, sau buổi họp báo giới thiệu về tác dụng cũng như khả năng thành công của AD9 khi thử nghiệm trên động vật, Kido đã tức điên khi nghe Sono báo rằng thứ thuốc này đã thất bại khi thử nghiệm lên con người. Nạn nhân không ai khác chính là ông già đang chữa Alzheimer tại bệnh viện ADDC, người mà Okubo bị tố cáo mưu sát. Thoạt đầu, Kido còn muốn từ chức và công bố sự việc, thế nhưng khi bị Sono dụ dỗ rằng nếu hợp tác che giấu vụ này và tiếp tục thí nghiệm, biết đâu AD9 sẽ thành công. Lúc này thì không chỉ có Sono hoàn toàn lạc lối, trước sự mê hoặc quá lớn của tiền tài và danh vọng, cuối cùng Kido cũng chấp nhận làm ngơ vụ tai nạn thử nghiệm làm chết người. Thậm chí về sau, để chắc chắn đổ được mọi tội lỗi cho Okubo, mặc dù biết Sono sẽ giết Emi Terasawa, thế nhưng Kido vẫn im lặng mặc kệ. Đến khi phó giám đốc Hashiki phát hiện ra những điều khuất tất đằng sau AD9, chính Kido liên lạc với Ichinose nhờ gã thứ trưởng giúp bưng bít mọi đầu mối. Bọn họ là một liên minh ma quỷ khi Ichinose nắm vai trò đứng đầu, điều phối tiền bạc từ phía Bộ Y tế cũng như mọi nguồn nhân lực mà Sono cần cho công cuộc nghiên cứu. Kido đảm nhận vai trò người đứng đầu dự án, chịu trách nhiệm luân chuyển dòng tiền đến nơi cần thiết. Demo và Hamura nhận tiền để phối hợp lùng bắt những tên Yakuza cho Sono làm thí nghiệm. Kido cho biết Sono có một phòng nghiên cứu bí mật nằm đâu đó tại Kamurocho và có thể tìm đến thông qua một gã tay chân chạy việc cho Thứ trưởng Ichinose. Khi tìm đến phòng nghiên cứu tại một cao ốc bỏ hoang, họ phải đối phó với khá nhiều tên côn đồ tại đây. Đến tầng cao nhất, Sugiura rút dao muốn đâm Sono để trả thù cho chị của mình thì cảnh sát cùng các công tố viên đã đến. Thoạt đầu Izumida muốn bắt giam Sugiura về tội giết người, nhưng chánh văn phòng công tố Kunihiko Morita nói hãy để chuyện này trôi qua và sẽ không có ai bị bắt cả. Trước thái độ có phần kỳ lạ của Morita, Yagami nói rằng đây là hiện trường xảy ra nhiều vụ án mạng trong thời gian gần đây và yêu cầu hãy phong tỏa điều tra. Nhưng hóa ra Morita vốn có một chuột với Thứ trưởng Ichinose và cả bọn đã có những thỏa thuận ma quỷ để dàn xếp cho việc này trôi qua êm thấm. Giờ đây nhóm của Yagami gần như thất thế trên mọi mặt trận khi cả cảnh sát, văn phòng công tố, Bộ Y tế đều đồng lòng ủng hộ và dùng mọi thủ đoạn để nghiên cứu AD9 được tiếp diễn. Trước sức hút khủng khiếp của tiền tài và danh vọng, bọn họ sẵn sàng bất chấp mọi giá để thứ thuốc này ra mắt, với khẩu hiệu vì lợi ích lớn lao hơn. Khi nhóm Yagami chưa nghĩ ra kế hoạch nào khả dĩ, thì Mafuyu gọi đến nói rằng cô biết vì sao một người vốn chính trực như Morita lại ủng hộ mù quáng AD9. Cách đây 10 năm, anh trai của Morita bị kết án vì bóp cổ mẹ mình đến chết. Khi qua đời, mẹ của hai người đó đã 70 tuổi và chịu đựng căn bệnh Alzheimer trong nhiều năm. Gần như phải có người theo sát những bệnh nhân như vậy, bởi họ có thể rời nơi điều trị để đi lang thang bất cứ lúc nào. Trong trường hợp của nhà Morita, anh trai của ông đã quyết định hy sinh sự nghiệp, sau đó chuyên tâm ở nhà chăm sóc mẹ mình trong suốt 7 năm. Trước khi vụ án đau lòng xảy ra, sự hy sinh lớn lao ấy đổi lại được gì? Tất cả chỉ là những hành vi tấn công cả về thể xác lẫn tinh thần của một bệnh nhân Alzheimer. Theo hồ sơ vụ án ghi lại, mẹ của Morita thuộc dạng bệnh nhân có xu hướng bạo lực sau khi mắc Alzheimer. Kiểu bệnh nhân này có xu hướng hoang tưởng và thường hay tấn công những người ở gần họ. Khoảng 1 tháng trước khi gây ra sự kiện kinh khủng đó,
Tinh thần của anh trai Morita gần như đã tan vỡ. Suốt 7 năm, không nghề nghiệp, không thu nhập ổn định, lại phải chăm sóc một bệnh nhân có xu hướng tấn công người chăm sóc. Dưới những áp lực đó, con người khốn khổ kia đã hoàn toàn sụp đổ và gây ra sự việc đau lòng nói trên. Khi tỉnh táo lại, anh trai của Morita vì quá hối hận nên đã treo cổ tự sát. Có thể ông ta không muốn thảm kịch trong gia đình mình xảy ra thêm lần nào nữa nên mới quyết định bao che cho đám người có liên quan đến AD9 chứ không phải vấn đề tiền bạc hay quyền lợi. Trở về văn phòng luật Genda, cả đám thấy đáng tiếc cho những gì xảy ra với Morita trong quá khứ, nhưng việc quan trọng cần làm là tính sao với vụ của Ayabe, trong khi 1 tháng nữa phiên tòa sẽ diễn ra và chứng cứ lật tội cho tay cấm gần như không còn gì. Lúc này, Saori mới đề xuất rằng dù bản thân Hoshino là một luật sư có tiềm năng, nhưng vụ Ayabe muốn ổn thỏa thì chỉ có cách Yagami phải tái xuất giang hồ mới được việc. Trước khi ra tòa để xử vụ của Ayabe, Yagami có gặp lại Morita để nói chuyện. Theo lời của vị công tố viên, anh của ông ta mới là người thực sự yêu thích ngành tư pháp khi luôn học hành chăm chỉ. Chỉ đáng tiếc Morita có thành tựu, còn anh ấy thì không. Nhưng người anh chưa bao giờ ganh tị với thành công của em mình. Khi mẹ bệnh, Morita đã chần chừ trong việc trở về chăm sóc bà hay tiếp tục thăng tiến trong công việc. May thay, anh của ông ấy đã đứng ra gánh vác tất cả. Thế nên sau sự việc đau lòng của gia đình, ông hy vọng AD9 sẽ thành công để bi kịch không tái diễn. Tuy nhiên có vẻ ông đã sai khi bao che cho bọn tội phạm. Morita cũng tiết lộ mình biết mọi chuyện sau cái chết của Shintani. Khi đó, tay thứ trưởng Ichinose đã gọi đến thuyết phục hãy để vụ này chìm xuồng. Câu chuyện vì lợi ích lớn lao hơn còn dang dở thì Kuroiwa xuất hiện. Sau cuộc ác chiến, Kuroiwa muốn rút súng xử Yagami nhưng Morita đã kịp thời ngăn cản. Vừa bước ra ngoài, Yagami thấy đám Yakuza Mashigane đang đứng làm áp lực với cảnh sát. Kaito cho rằng bọn họ sợ Kuroiwa dùng quyền lực để giở trò nên mới kéo đến trợ uy cũng như gián tiếp bảo vệ gã thám tử. Bên cạnh đám Yakuza, Yagami còn nhận được sự ủng hộ trong hành trình truy tìm công lý từ những người khác tại Kamurocho. 1 tháng sau đó, lúc này trên phiên tòa xét xử Ayabe, như đã thỏa thuận từ trước, Izumida cùng Yagami đã mời Thứ trưởng Kaoru Ichinose lên phát biểu như nhân chứng trong tình tiết Shintani trước khi chết có gọi điện đến ADDC để kiếm tiến sĩ Sono. Sau một hồi hỏi đáp lòng vòng, cuối cùng Yagami cũng quay sang kết tội Sono về những việc hắn gây ra nhằm che giấu cũng như duy trì cuộc thí nghiệm vô nhân đạo thứ thú AD9. Tất nhiên, Ichinose phủ nhận mọi cáo buộc liên quan, nhưng Yagami có một vật chứng cực kỳ nặng đô, đó là đoạn ghi âm cuộc gọi giữa Hamura và Ichinose. Theo đó, tên thứ trưởng lo ngại về việc cuộc gọi tìm Sono của Shintani nên yêu cầu Hamura hãy dọn dẹp sạch sẽ vụ này. Bằng mối quan hệ của mình, Hamura sẽ yêu cầu Kuroiwa đi bịt miệng Shintani. Sau khi xong việc, Ichinose sẽ chuyển cho Hamura thêm 100 triệu yên ngoài định mức nữa. Ichinose vẫn còn cãi rằng đoạn băng chỉ là vật chứng ngụy tạo, thế nhưng lúc này Hamura cũng đến phiên tòa làm nhân chứng. Lâm vào đường cùng, gã thứ trưởng lệnh đàn em hãy tìm Kuroiwa để diệt khẩu. Yagami thấy không ổn nên giao việc tranh tụng lại cho Hoshino, còn bản thân thì chạy đến ADDC để ngăn chặn án mạng sắp xảy ra. Bởi nếu Kuroiwa biết mình sắp bị vứt bỏ, ai biết hắn có thể làm gì trong cơn điên loạn chứ. Tại ADDC, phải rất vất vả họ mới tìm được Sono. Lúc này đang bị Kuroiwa chĩa súng uy hiếp tính mạng. Ban đầu cứ tưởng Kuroiwa sẽ phát điên vì bị trừ khử khi hết giá trị lợi dụng nên muốn quay sang giết cả Sono, phá hủy AD9 cho hạ giận. Thực tế, tên giết thuê mang mác thanh tra cũng rất tức giận, nhưng hắn chẳng muốn giết Sono lại càng không muốn hủy AD9. Mục tiêu của Kuroiwa là không cần Ichinose, không cần ADDC, không cần Bộ Y tế. Hắn muốn chỉ bằng sức của bản thân và Sono sẽ nghiên cứu thành công AD9. Qua đó, mọi tội lỗi sẽ bị rũ bỏ và Kuroiwa chính là đại anh hùng của toàn nhân loại. Sau một trận đấu tay đôi khá vất vả, Yagami cũng đạp được Kuroiwa văng ra ngoài khung cửa sổ, nhưng hắn vẫn còn sức leo lên để đánh tiếp một trận nữa. Lúc này, Kuroiwa đã thật sự thua cuộc nhưng vẫn muốn lôi kéo Sono chết chung. Tuy nhiên, Kaito không cho hắn toại nguyện và Kuroiwa được xuống thoi thóp sau loạt đạn như mưa của cảnh sát. Tên thanh tra trong cơn dãy chết nói rằng trò khoa học nho nhỏ của tay tiến sĩ đã kết thúc, nhưng Sono nói rằng AD9 đã thành công. Để chứng minh thuốc của mình hoàn thành, Sono không ngại tự tiêm vào bản thân. Thế nhưng, kết quả rất khủng khiếp khi tay tiến sĩ bắt đầu lên cơn gào thét quằn quại. Lúc này,
Cặp mắt của hắn bắt đầu sung huyết, nhưng không phải màu đỏ như bình thường, mà là màu xanh đen cực kỳ quái dị. Hóa ra, ngoài cái chết đau đớn, AD9 khi đi vào cơ thể con người còn gây ra những cơn đau đầu kinh khủng và làm cho nhãn cầu chuyển sang một màu xanh đen cực kỳ quái dị. Đó là lý do vì sao những nạn nhân trong các vụ án ở Kamurocho đều bị khoét đi cặp mắt. Trở lại phiên tòa, Kido nhận thấy phe Ichinose chuẩn bị thất thế nên chẳng còn ngại ngùng gì mà khai hết mọi chuyện. Cuối cùng, Okubo Ayabe đã được giải oan. Cái chết của Emi được làm sáng tỏ, cũng như thứ thuốc chết tiệt AD9 và các trung tâm ADDC làm ra nó đều bị thanh tẩy. Mọi người bắt đầu trở về với cuộc sống bình thường. Sugiura có cơ hội làm lành với ông anh rể hụt Okubo. Hai anh chị Saori và Hoshino bị ông Genda nhắc nhở nên nghiêm túc hơn nơi làm việc. Riêng Mafuyu dù cố hết sức thuyết phục Yagami trở lại làm luật sư, thế nhưng anh từ chối vì cảm thấy vẫn thích cuộc sống tự do tự tại với công việc nhàn hạ của một thám tử tư hơn là đóng bộ nghiêm túc để nói những câu văn mẫu bài bản trên tòa án. Thậm chí, Yagami còn phớt lờ sự tức giận của Mafuyu để cùng Kaito bắt tay vào một vụ truy tìm mèo lạc vừa được khách hàng tại Kamurocho ủy thác. Just send us a picture, yeah? All right, time to get some catnip at Don Quixote. Kaito-san. This is our first job in a while. Now let's go find that lady's cat. Vậy là, sau một loạt những sự kiện chồng chéo lên nhau, những tội ác tinh vi đầy nhẫn tâm khi kéo theo cái chết của rất nhiều người vô tội, chúng ta cuối cùng cũng đã được chứng kiến một cái kết vô cùng hợp lý ở tựa game Judgment, nơi nhân tâm được đánh thức ở những con người tưởng chừng phản diện và cái giá cực kỳ đắt dành cho những kẻ nhân danh khoa học, công lý lẫn những giá trị lớn lao. Chàng luật sư lỡ vận Takayuki Yagami với những quyết định riêng của bản thân, vượt ngoài khuôn khổ của công danh sự nghiệp, lợi ích lẫn tiền bạc đã tìm cho mình một con đường thực thi lẽ phải đúng đắn. Game đưa ra thông điệp về sự tin tưởng vào bản thân và thực thi công lý. Dù con đường của bạn có khác người, nhưng cứ bước tiếp, ắt sẽ gặp được nhiều điều may mắn, nhiều chiến hữu kề bên và một kết thúc có hậu. Và đó là Judgment, một tựa game trinh thám có phần xoắn não lấy bối cảnh xã hội phức tạp, nơi đối đầu giữa hai thế lực chính nghĩa và những cám dỗ xấu xa. Bạn có suy nghĩ gì về hành trình phá án đầy gian nan của Yagami không? Hãy để lại bình luận của mình để chúng ta cùng thảo luận nha. Đừng quên cho Mộc một like video cho ngày hôm nay và hẹn gặp lại các bạn vào 18 giờ thứ 3, 5, 7 Chủ nhật hàng tuần.